Xin chào các anh chị nha. Hôm nay thì mình có những dòng sản phẩm dép nữ rất là đẹp để giới thiệu cho tất cả các anh chuẩn bị tặng mẹ, tặng người yêu, tặng vợ, tặng bạn gái trong ngày 20 tháng 10 tới là ngày Phụ nữ Việt Nam nha. Mời tất cả các anh chị em xem sản phẩm của mình nha. Đấy. Đây là một dòng sản phẩm dép có thương hiệu nha. Phối màu rất là đẹp, màu da phối màu trắng, màu đen phối màu trắng này tuyệt vời luôn. Sản phẩm này nó cao chỉ có là 5-6 phân thôi. Đấy, kiểu dáng này rất là đẹp, một quai một mảnh. Đấy, chất lượng thì các anh chị yên tâm là sản phẩm này là ép rất là chắc chắn, đi không bao giờ bị bật đế. Đấy, và thứ hai nữa là cái kẹp gót này nó rất là chắc, nó không có bị rung như những dòng sản phẩm nhái, sản phẩm fake đâu nha. Đấy, sản phẩm này là đi đảm bảo cho tất cả các anh chị. Sản phẩm này chúng tôi sẽ có bảo hành thì một đổi một, nếu sản phẩm bị lỗi chúng tôi sẽ bồi thường thiệt hại cho quý khách. Như thế là một sản phẩm giá trị ngang hàng với lại sản phẩm đã bán cho quý khách, mà tất cả các cái sản phẩm đã được bảo hành, không các anh chị không phải mất bất cứ một loại phí nào khác nhá. Đấy, đây là sản phẩm có thương hiệu này, sản phẩm nhãn hiệu độc quyền. Thế thì sản phẩm công ty thương mại Thức Hoài của chúng tôi có nhãn hiệu đăng ký bản quyền và mã số mã vạch cẩn thận. Đấy, sản phẩm này rất là chất lượng về bảo hành cho các anh chị. Đấy, có anh nào muốn mua tặng người thân thì hãy để lại số điện thoại bên dưới. Chúng tôi sẽ tư vấn ngay sau ít phút. Và đến những siêu thị giày dép Thức Hoài chúng tôi còn có những người để tư vấn cho tất cả các anh chị đánh móng chân móng tay, để cho sản phẩm đeo vào sản phẩm dép rất là đẹp. Anh chị nào mà có nhu cầu thì cứ đến tại siêu thị giày dép Thức Hoài là sẽ có người tư vấn luôn. Và đeo dép và cần làm móng chân móng tay để cho dép nó nâng cao cái đẳng cấp của con người chúng ta thì hãy đến tại siêu thị thì chúng tôi sẽ có người làm luôn cho các anh chị nha. Đấy rồi, xin chào và chúc tất cả các anh chị một ngày làm việc thật là vui vẻ, mạnh khỏe, hạnh phúc. Xin chào.